Xin chào. Cô Lô ơi. Dạ. Cái gì vậy? Bóng bay. Bóng bay má nhớ. Xa quá. Xa quá. Rồi tất cả các cái dụng khác ấy thì đề nghị mang về khu vực khán đài để những đồng chí nào bị những ai mà mất đánh rơi thì sẽ về để lấy.